Thưa các bạn, nhân dịp lễ Vu Lan, xin chúc mừng những ai còn được cài bông hồng đỏ thắm lên ngực áo. Cách nay mấy năm, tôi còn được giữ trên ngực áo một bông hồng màu nhạt, nhưng bây giờ bông hồng ấy cũng đã trắng mất rồi. Mất mát thật nhiều, nhưng may mắn vẫn còn thật nhiều những kỷ niệm đẹp một thời nơi bố mẹ tôi sinh ra, lớn lên và nơi bố mẹ tôi đã sinh ra anh em chúng tôi. Thị xã một thời. Tôi có một thời thị xã để thỉnh thoảng được nhớ về những rú nài, cầu vồng, sông cụt, phố xá sạc xài nứa tre. Chúng tôi lớn lên lấm lem mực xanh mực tím, lấm lem bùn đất, đồng quế, hồ dâu, khô xước từng ngọn gió Lào, khô xước lời ăn giọng nói. Thị xã nghèo, nhưng chúng tôi không biết, chúng tôi lớn lên như cá dưới cầu đông, đứa lớn cõng đứa bé, quần áo có như không. Bom Mỹ rồi, chúng tôi lăn lông lốc Thạch Phú, Thạch Sơn, Thạch Việt, Thạch Đồng, trường lớp lang thang, sách đèn tơi tả, những tháng ngày thân mỏng bóng siêu. Bom Mỹ rồi, chúng tôi quay chóng mặt, thằng chiến trường B, đứa chiến trường C, tình nửa độ xanh, nửa độ dần sợi bạc, nỗi nhớ về nhau vẫn sông cụt cầu vồng. Thị xã bây giờ đã là thành phố, mẹ tôi xưa đã đâu đó trên trời. Kỷ niệm một thời đói no lành rách, tưởng thật gần, tưởng đã quá xa xôi. Thị xã bây giờ đã là thành phố, cầu khác cầu xưa, sông cũng khác xưa rồi. Tôi vẫn có cho mình một thời thị xã, phố xá nghèo, lấm láp tiếng gà trưa.